Chào mừng mọi người đã quay trở lại với chuỗi chương trình Home and Beyond được sản xuất bởi Vietcetera và Fillmore Development. Mình là Duy từ DB Plus và hôm nay mình sẽ thảo luận với mọi người về một cái nội dung, một cái chủ đề rất là thú vị. Làm sao để thiết kế nội thất phù hợp nhất với ngôi nhà mới của bạn nhé. Chúng ta đến với câu hỏi thứ nhất của ngày hôm nay, một câu hỏi rất là thú vị. Liệt kê những xu hướng thiết kế nội thất mới nhất hiện nay. Wow, với câu hỏi này nếu như thật sự nói về tất cả những xu hướng thiết kế đó thì chắc là thời gian của buổi podcast ngày hôm nay sẽ không đủ mất. Cho nên Duy xin phép sẽ chỉ chọn lọc ra 5 phong cách thiết kế phù hợp nhất. Đầu tiên là phong cách thiết kế cá nhân hóa. Ở đây là đi từ cái cốt lõi của gia chủ nè. Gia chủ cần phải hiểu được rằng họ cần gì, họ thích gì, phong cách sở thích của họ là gì, để mà từ đó truyền tải cái này đến với kiến trúc sư, để mà người kiến trúc sư có thể thiết kế ra một không gian nội thất để mà phù hợp với những gia chủ, và những chủ phải cảm giác sống ở đây thật là thoải mái, thật là thích. Phong cách thiết kế thứ hai là phong cách thiết kế mà gắn liền với tự nhiên, gắn liền với thiên nhiên. Đây là một cái triết lý sống mà hiện nay mọi người đang hướng tới, là làm sao phong cách sống của mình, không gian sống của mình phải thật là gần gũi với thiên nhiên. Ở đây chứ không còn là những cái ngôi nhà, những căn hộ chỉ đầy những bê tông cốt thép hay là thật là hiện đại với những cái vật liệu đắt tiền nữa, mà làm sao đó họ sống ở đây họ phải cảm thấy được hòa mình với thiên nhiên. Thì đưa cái cây xanh vào trong này, đưa ánh sáng tự nhiên vào trong này sẽ là những cái xu hướng thiết kế mà Natural Reality đang focus tới. Và thứ ba là thiết kế nội thất thật là tối giản, Minimalist Design. Thiết kế này thì sẽ không có rất là nhiều những đường lối thiết kế cầu kỳ hay màu sắc cầu kỳ gì cả, mà tất cả focus vào trong những cái mang tính chất thật sự cần, chứ không phải là bạn mong muốn điều gì. Mình cần cái gì trong cuộc sống của mình, đảm bảo cho cái công năng cuộc sống, công năng của ngôi nhà của mình, thì cái thiết kế này chỉ focus vào những cái đó thôi bạn à. Nhưng để làm ra thiết kế này thật sự là chuẩn chỉnh và phù hợp thì thật sự phải hiểu là nhu cầu cốt lõi mình là gì đó. Cho nên tối giản nhưng mà thật sự không đơn giản là như vậy. Phong cách thiết kế thứ tư là phong cách thiết kế về bền vững, Sustainable Design. Sử dụng những vật liệu bền vững, sử dụng các vật liệu tái chế có phù hợp với thiên nhiên, phù hợp với môi trường, để cùng từ đó có thể tái sử dụng và tạo ra những nguồn năng lượng giúp cho recharge cơ thể mình sau một ngày dài mệt mỏi, là gia chủ phát triển một cách bền vững cùng với ngôi nhà vậy. Đó là những cái phong cách thiết kế về Sustainable Design. Và cuối cùng đó là thiết kế nội thất tích hợp hay linh hoạt. Thì mọi người cũng biết rồi đó, một ngôi nhà ở Việt Nam không chỉ sử dụng bởi gia chủ mà còn có thể sử dụng bởi bố mẹ của gia chủ nè, sử dụng bởi con cái của gia chủ nè, rất là nhiều thế hệ khác nữa. Cho nên nếu áp dụng một cách máy móc một phong cách thiết kế nào cho toàn bộ ngôi nhà thì sẽ khiến cho ngôi nhà này có thể cảm thấy thoải mái với người này nhưng lại không vui vẻ và thoải mái với người khác. Cho nên sử dụng phong cách thiết kế linh hoạt sẽ cho nên thật sự là phù hợp trong cái trường hợp có nhiều người trong cùng một nhà, nhiều thế hệ. Ngoài ra thì còn rất nhiều phong cách nội thất thiết kế khác nữa mà người thiết kế sẽ cần phải cập nhật nhiều hơn, để có thể tùy vào từng trường hợp, tùy vào những gia chủ khác nhau, sẽ có thể tư vấn được gia chủ làm sao cho phù hợp với phong cách thiết kế nào nhất. Làm cách nào để kết hợp các xu hướng thiết kế với nội thất với nhau mà không bị lỗi thời quá nhanh? Xu hướng thì thay đổi rất nhanh, mọi người có thể thấy rồi, xu hướng về đồ ăn, xu hướng về thời trang. Vậy thì làm sao cho nội thất không trở nên lỗi thời một cách quá nhanh? Đầu tiên là phải chọn lọc ra được cái xu hướng nào bạn thấy là phù hợp nhất với chính cá nhân của bạn. Phong cách thiết kế nào mà thật sự ở đó bạn được sống với chính là bạn. Và cái thứ hai là sử dụng những cái xu hướng một cách thật là linh hoạt, như hồi nãy Duy có chia sẻ. Xu hướng đó cùng một ngôi nhà trong một không gian chính, tổng quan chung là một phong cách này. Tuy nhiên tùy vào từng cá nhân trong ngôi nhà thì mình sẽ đưa ra những cái tiết chế, những cái điều chỉnh để phù hợp với những cái phong cách đó, phù hợp với những người sử dụng đó. Và cuối cùng là tập trung vào những yếu tố cơ bản. Nói về xu hướng, mình không phải là áp dụng một cách máy móc 100% những cái gì ở sách vở nói là xu hướng thì mới gọi là xu hướng, mà mình sẽ chỉ focus vào những cái yếu tố cốt lõi, ví dụ như là vật liệu nè, ví dụ như là ánh sáng nè, ví dụ như là màu sắc nè, để thật sự biến những cái yếu tố trọng yếu đó phản ánh được cái xu hướng, những cái gu mà người gia chủ đang muốn hướng tới. Mình sẽ đến với câu hỏi tiếp theo. Làm cách nào để hiểu được phong cách thiết kế của khách hàng khi thiết kế căn hộ cho họ? Đây là một quy trình. Ở đây nhà kiến trúc sư hay là đơn vị thiết kế sẽ không chỉ đóng vai trò là đối tác, mà thật sự phải là trở thành một người bạn của gia chủ, để làm sao họ phải hiểu được định hướng, thói quen, tập quán của gia chủ một cách hiệu quả nhất. Và Duy xin
rút gọn một số những cái step mà bên Duy thường dùng để có thể trở thành một người bạn của khách hàng trong vấn đề này. Đầu tiên đó là cần phải có một cái buổi deep talk cực kỳ dễ hiểu và khuyến khích đặt ra những cái câu hỏi phù hợp, để ở đó người gia chủ phải cảm thấy thật là thoải mái để chia sẻ những cái thói quen, sở thích, phong cách, những câu chuyện và những kỷ niệm của họ với người thiết kế, để mà từ đó người thiết kế có thể hiểu hơn về cái cách sống của người này. Thứ hai là thảo luận về những nguồn cảm hứng thiết kế. Đây là câu chuyện về khi mà người thiết kế trở nên quan trọng nè. Họ sẽ phải giúp được, sau khi mà hiểu được gia chủ họ muốn gì, phong cách của họ ra sao, thì người thiết kế sẽ chia sẻ lại cho gia chủ, ok, đây là một số những phong cách thiết kế mà tôi thấy sẽ phù hợp với cái thói quen và sở thích của bạn. Tuy nhiên thì mình cũng biết ở đó, nói không dễ hình dung đâu mọi người à. Thậm chí nhiều khi nói rồi bằng một cách này nhưng người gia chủ sẽ hiểu theo một cách khác. Vì vậy thường bên DB Plus hay DB Home thì sẽ sử dụng một cái bộ gọi là look and feel, hay là những công cụ là làm sao để đưa những cái mood board, những cái màu sắc, những cái hình ảnh reference, để mà trong đó người gia chủ có thể hướng dẫn vào, người gia chủ có thể tham khảo dựa trên cái đó để xác định được cái phong cách và cái sở thích của mình thật sự là tốt hơn. Và cuối cùng là nói chuyện với nhau về con số ha. Ở đây nó là con số về diện tích nè, con số về người sử dụng nè, về số phòng ốc nè, con số về tiến độ mà của dự án đó, căn nhà đó gia chủ muốn dọn vào, và cuối cùng chính là ngân sách của gia chủ đang muốn chia sẻ là bao nhiêu. Để mà tư vấn thiết kế họ phải hiểu được tất cả những con số đó thì mới đưa ra những cái lời khuyên và những lời tư vấn cực kỳ chuẩn xác được. Và sau khi nói về tất cả những cái deep talk, câu chuyện về con số, thì cuối cùng mình phải lắng nghe nhiều hơn, phải tìm kiếm được những cái phản hồi của khách hàng trong suốt cái buổi conversation đó chứ. Thì khách hàng chia sẻ như thế nào, họ đồng ý ra sao, họ thích thú về những cái nào, họ không thích những cái nào, thì nhà thiết kế cần phải ghi nhận lại được tất cả những cái khoảng cách đó. Đặc biệt thậm chí là những cái khoảng cách gọi là phi hình thể, hay còn gọi là những cái dấu hiệu phi ngôn ngữ. Làm sao để mặc dù là họ không nói là họ thích cái này, nhưng mà trong ánh mắt họ khi mà mình nói về phong cách đó, khách hàng họ cảm giác thật là hứng thú và họ muốn ngắm nghe nhiều hơn, ánh mắt họ sáng lên. Thì nhà thiết kế phải bắt được những cái khoảng cách đó để mà nói sâu hơn nữa về câu chuyện về những cái chủ đề này, và khuyến khích là cộng tác và giao tiếp trong suốt quá trình thiết kế và thi công ngôi nhà đó, từ những cái bước sơ khai đến những cái bước hoàn thiện cuối cùng. Một ví dụ thực tiễn về những cái step trên mà DB Home đã được áp dụng thực tế luôn nha. Đó là một ví dụ về một người gia chủ và căn penthouse của ảnh. Người gia chủ này sống ở nước ngoài nhiều năm, cho nên ảnh có rất nhiều những cái mong muốn về ngôi nhà, về căn penthouse này. Và thậm chí là người gia chủ này họ đã làm việc với rất là nhiều những đơn vị khác nổi tiếng hơn DB Home, lâu đời hơn DB Home. Thì thật ra mình phát hiện ra rằng thì ra anh này, anh muốn đây là một căn penthouse, không phải là để cho ảnh ở, không phải để cho gia đình ảnh ở, mà thật sự căn penthouse này phải là nơi để ảnh relax, để là nơi ảnh tận hưởng cuộc sống, và là nơi để ảnh chiêu đãi bạn bè. Bởi vì như vậy, sau rất là nhiều những cái chia sẻ, những cái câu chuyện thật là insight đó, và thậm chí là phải cùng với người gia chủ đó tham gia những cái hoạt động để hiểu được về cái sở thích của ảnh nhiều hơn, thì DB Home đã có cơ hội và được lựa chọn trở thành đơn vị để đồng hành của ảnh, để mà thiết kế và thi công nên căn penthouse này. Và cuối cùng, mọi người biết gì không? Khi mà sản phẩm ra được đến thành quả cuối cùng, thì thật sự anh gia chủ này anh chỉ nói một câu mà DB Home cảm thấy rất là vui: wow, chỗ này chơi thì sướng phải biết. Rồi, mình đến câu hỏi tiếp theo là làm cách nào để cân bằng giữa không gian sống thẩm mỹ mà vẫn đáp ứng được các chức năng cơ bản của nó. Một cái vấn đề Khâu Duy nghĩ rằng không chỉ gia chủ hay hỏi nè, mà thậm chí nhà thiết kế cũng rất là phải đau đầu với cái thử thách này đó. Bởi vì sao? Trong thiết kế thì mình sẽ luôn focus vào hai cái yếu tố chính, một là công năng và hai là thẩm mỹ. Nhưng mà cái nào nên là ưu tiên và cái nào nên là tập trung nhiều hơn thì thật sự đó là phải tùy thuộc vào gia chủ, tùy thuộc vào thói quen sử dụng của người gia chủ đó để đưa ra cái lời khuyên làm như thế nào. Tuy nhiên Duy có một cái lưu ý là hai yếu tố này không bao giờ hoàn hảo, mà nó chỉ có phù hợp với người sử dụng nhất như thế nào. Bước đầu tiên và quan trọng nhất là một lần nữa phải hiểu được cốt lõi của người gia chủ cần gì. Mình không thể nào tập trung vào chuyện công năng hay thẩm mỹ khi mà bản thân người gia chủ họ không biết được rằng là tôi quan trọng cái gì hơn, tôi cần cái gì ở như nơi này nhất, và ngôi nhà này phục vụ cho mục đích gì nhất. Phải tập trung vào cái cốt lõi là cái đầu tiên. Và cái thứ hai, dù rằng công năng và thẩm mỹ là hai cái yếu tố mình đang so sánh ở đây, nhưng công năng phải là cái chìa khóa để giải quyết cái vấn đề. Bởi vì mỗi cái sản phẩm nội thất, mỗi cái dịch vụ nội thất, mỗi cái thiết kế trong đó đều phải phục vụ cho một công năng nào đó.
Bởi vì dùng một cái sản phẩm chỉ để đẹp thôi và không có tác dụng gì cả thì thật sự rất là phí phạm đó mọi người à. Và cái thứ ba là phải biết cân bằng giữa các sử dụng màu sắc, vật liệu trong cái thiết kế của bên mình để khiến cho cái thẩm mỹ được nâng lên một tầm cao mới, mặc dù vẫn đáp ứng được về mặt công năng và không gây ra những cái tốn kém không cần thiết cho gia chủ. Và cuối cùng mình phải biết nhấn chỗ nào mà quan trọng. Ví dụ ha, không gian đây là một không gian tiếp khách, dùng để tiếp những khách quan trọng của họ, thì mình phải biết nhấn nhá trong không gian đó như thế nào, màu sắc ra làm sao, ánh sáng như thế nào, thậm chí một số những cái vật trang trí làm sao, những cái artwork như thế nào để mà thật sự biến không gian tiếp khách này trở thành một không gian cực kỳ ấn tượng và người khách khi đến phải wow, ngôi nhà của bạn đẹp quá. Thì đó là cái người thao thiết kế phải hiểu được insight của khách hàng để mà đưa ra cái giải pháp thiết kế phù hợp nhất. Tóm lại, việc tạo ra cân bằng không gian hoàn hảo giữa chức năng và thẩm mỹ trong thiết kế chỉ mang tính chất tương đối thôi, nhưng mà trong đó đòi hỏi cần phải tiếp cận từ thiết kế một cách nhìn tổng thể bằng cách ưu tiên những cái công năng trước và kết hợp với những yếu tố thẩm mỹ khác để tạo ra một không gian thực sự là phù hợp với người gia chủ bạn nhé. Thị trường hiện nay, đặc biệt là cho giới trẻ, thì rất nhiều căn hộ 1 và 2 phòng ngủ với diện tích khá là nhỏ và tiết kiệm. Vậy thì làm sao để có một cái số tiếp nào để tối ưu hóa không gian sống cho những căn hộ đó? Có rất nhiều căn hộ 1 và 2 phòng ngủ với diện tích nhỏ trên thị trường và thật ra là có rất nhiều tiếp để làm sao tối ưu hóa những không gian này và mình chia sẻ với bạn nhé. Đầu tiên là sử dụng không gian theo chiều dọc một cách tối ưu nhất. Một cái thiết kế phải được tính toán và suy nghĩ từ trước để làm sao tối ưu hóa về không gian, một cái diện tích giới hạn nhưng mà về công năng phải đảm bảo. Thứ hai là mình sẽ thiết kế ra những không gian nội thất đa chức năng và linh hoạt. Cũng là một không gian đó nhưng phục vụ được nhiều yếu tố khác nhau, nhiều nhu cầu khác nhau của gia chủ. Thứ ba là sử dụng những vật liệu làm sao đó có độ bóng cao nè, những vật liệu có độ ánh sáng cao, những vật liệu có màu sắc tươi mới rực rỡ để làm sao biến không gian với một cái diện tích nhỏ hẹp như vậy sẽ trở nên sáng sủa hơn, sẽ trở nên lộng lẫy hơn. Và có thể là cân nhắc sử dụng gương trong các sản phẩm thiết kế nội thất của mình, bởi vì gương sẽ có tác dụng là giúp phản chiếu những không gian, làm cho những không gian vốn nhỏ hẹp trở nên rộng thoáng hơn. Rồi, mình đến với câu hỏi tiếp theo nhé. Ngân sách khi chọn thiết kế một không gian luôn được quan tâm. Hãy chia sẻ một vài tip để tối ưu hóa chi phí cho việc thiết kế và thi công nội thất. Câu hỏi này Duy nghĩ rằng các bạn trẻ rất là quan tâm đây. Khi mà mình cố gắng mua được một căn nhà rồi và làm sao để biến nơi này thật sự là nơi đáng sống thì mọi người cần phải cân đong đo đếm từng đồng để mà làm sao đưa ra những cái thiết kế nào phù hợp nhất và vẫn tiết kiệm nhất, đúng không ạ? Vậy thì Duy xin chia sẻ một số tip như sau để làm sao mà mọi người có thể tối ưu hóa về mặt ngân sách này nhé. Đầu tiên, chắc chắn những căn hộ khi mà đưa vào sử dụng, bàn giao cho khách hàng là gia chủ của chúng ta thì chúng ta khoan nghĩ đến cái chuyện làm lại everything từ đầu, mà hãy cố gắng tối ưu hóa và tận dụng toàn bộ những cái gì bàn giao từ chủ đầu tư hoặc là chủ nhà trước đây để áp dụng vào trong cái không gian sống mới của mình. Thứ hai là nhờ những chuyên gia có kinh nghiệm và năng lực trong mảng thiết kế và thi công để phân bổ ngân sách của bạn. Câu chuyện ngân sách bạn phải chia sẻ với nhà thiết kế trước giùm mình nhé. Đừng ngại câu chuyện này, bởi vì họ càng hiểu bạn hơn thì họ sẽ giúp cho bạn được có những lời khuyên càng tốt hơn. Thì khi đó nhà thiết kế họ sẽ biết được rằng mình nên phân bổ ngân sách của gia chủ vào những cái hạng mục nào trọng yếu, ưu tiên những cái cần trước khi những cái muốn và có sức ảnh hưởng đến tổng thể chung. Bởi vì đây là ngôi nhà mới đầu tiên của bạn mà. Cho nên tại sao bạn không thử làm một số những cái gì đó do it yourself đi. Ví dụ như một cái bàn, một cái ghế bạn có thể tự ráp, một số những mảng tường trang trí bạn có thể tự pha màu, tự sơn, để tất cả những cái đó thật sự trở thành những cái kỷ niệm và những cái tác phẩm nghệ thuật mà bạn cảm thấy được rằng tôi cảm giác thoải mái khi sống trong chính ngôi nhà của tôi. Và cuối cùng, sử dụng những cái vật liệu phải có độ thẩm mỹ cao, phải có chi phí hợp lý, những cái vật liệu mới mà các nhà tư vấn thiết kế giới thiệu cho bạn để phù hợp với ngân sách của bạn và có thể sử dụng những vật liệu này, những sản phẩm này trong một thời gian rất lâu. Mình đến với câu hỏi tiếp theo nhé. Tính bền vững trong thiết kế cũng đang được quan tâm. Làm thế nào để kết hợp giữa việc thiết kế mang tính bền vững và thân thiện với môi trường vào trong chính căn hộ của mình? Vậy thì trước khi nói đến làm sao để thiết kế bền vững thì mình phải cần hiểu được rằng thiết kế bền vững là gì.
Thiết kế bền vững trong nội thất là một cách tiếp cận thiết kế nhằm giảm thiểu những tác động của không gian sống đối với môi trường. Thiết kế bền vững này trong nội thất tập trung vào việc sử dụng những vật liệu, giải pháp thiết kế thân thiện với môi trường, recycle, có thể tái được sử dụng nhiều lần, reuse và tạo ra nguồn năng lượng tích cực cho gia chủ, recharge. Ba chữ re này cực kỳ quan trọng trong thiết kế bền vững và sẽ là những cái element cần phải xuyên suốt trong cả công tác thiết kế cũng như tất cả sản phẩm của mình. Và dưới đây là một số những nguyên tắc để mang cái thiết kế bền vững vào trong nội thất. Duy nghĩ đầu tiên là phải sử dụng những vật liệu có nguồn gốc bền vững. Những vật liệu này phải được sử dụng trong một thời gian lâu dài. Việc khai thác và sử dụng những vật liệu này không ảnh hưởng nhiều đến môi trường và có thể tái sử dụng được. Cái thứ hai là tối ưu hóa việc sử dụng năng lượng. Mỗi ngày khi đi làm, khi ở nhà thì tất cả những gì mình cung cấp cho cuộc sống của mình, ví dụ như nước, điện, đều là những nguồn năng lượng mà những nguồn năng lượng này có giới hạn. Cho nên việc làm sao để sử dụng những nguồn năng lượng một cách hiệu quả nhất, sử dụng những giải pháp như Smart Home, những cái bóng đèn điện, hệ thống tích trữ thông minh, hệ thống điều hòa không khí thông minh, đó là những cái giải pháp mình cần cân nhắc để tạo ra một cái thiết kế mà làm sao đó việc sử dụng hàng ngày của chúng ta tiết kiệm môi trường, mỗi người sẽ là đóng góp vào trong cái sự phát triển của môi trường sống một ngày tốt hơn. Và cuối cùng đó là tối ưu hóa việc sử dụng tài nguyên. Tối ưu hóa việc sử dụng tài nguyên trong nội thất khá là thú vị, bởi vì bên cạnh việc sử dụng một cách thoải mái, phản ánh được cái mong muốn và sở thích của gia chủ, thì những cái sản phẩm này phải được cấu thành, phải được tạo ra bởi những cái vật liệu mà phù hợp với thiên nhiên, an toàn với môi trường, ví dụ như là những cái vải có nguồn gốc tự nhiên, đá tự nhiên hoặc là gỗ tre tự nhiên chẳng hạn như vậy. Rồi, một câu hỏi tiếp theo, chia sẻ một số những lợi thế cạnh tranh của DB Plus hay DB Home so với các đơn vị khác trên thị trường. DB Plus hay DB Home luôn bắt đầu từ chính cái mục tiêu đầu tiên của bên mình là to build a better life. Cho nên về việc luôn tạo ra những giá trị tốt hơn đó trong cuộc sống sẽ là một cái định hướng, một cái tầm nhìn mà DB Plus hay DB Home luôn phải cố gắng mỗi ngày tốt hơn. Dù đây là một không gian penthouse đẳng cấp, một villa, đất vườn hay là một khu dân cư căn hộ với diện tích khiêm tốn, thì tất cả những cái dịch vụ hay giải pháp tư vấn về thiết kế và thi công nội thất của DB Home đều được dựa trên cái cơ sở làm sao để kiến tạo ra một môi trường sống tốt hơn cho chủ nhà, tùy thuộc với phong cách cá nhân cũng như là phù hợp với phong cách cá nhân của người chủ này. Our approach sẽ là lấy con người làm trọng tâm, là luôn luôn phải tốt hơn cho mỗi lần cùng mỗi ngày tiếp theo. Và cái thứ hai là tất cả đều có giải pháp các bạn ạ. Dù rằng đây là một đề bài thiết kế khó khăn như thế nào, một cái người gia chủ không có biết một cái sở thích của mình ra làm sao để mà tư vấn thì luôn luôn có giải pháp. Cho nên việc của nhà thiết kế, việc của DB Home là làm sao đưa ra giải pháp tốt nhất phù hợp với khách hàng. Và cái thứ ba là với hơn 13 năm kinh nghiệm trong ngành, làm hơn hàng trăm dự án rồi, thì chúng tôi luôn biết được rằng đâu là những cái trọng tâm, những cái dịch vụ khách hàng cần phải phát triển làm sao cho tốt hơn. Đặc biệt ở DB Home và DB Plus, trong một năm chúng tôi có thể làm được với khoảng 5-60 dự án. Thì việc để có thể triển khai đồng loạt các dự án này khắp các tỉnh thành trong cả nước, thì tại DB Home chúng tôi đã áp dụng công nghệ 4.0. Toàn bộ thông tin và lưu trữ sẽ được đưa trên hệ thống Project Management Server của công ty để có thể đảm bảo rằng mọi thông tin về khách hàng, mọi cái giải pháp đưa ra cũng như là những cái bản vẽ, những cái tài liệu để phục vụ cho công tác bảo hành bảo trì cũng như là cải tạo cho khách hàng về sau để được lưu trữ và số hóa một cách an toàn nhất. Và cuối cùng là thị trường luôn thay đổi, cho nên chúng ta cũng phải thay đổi. Chúng ta phải tự biến đổi mình trở thành một cái better version của mình sau mỗi ngày. Vì vậy tại DB Home thì rất quan trọng về những cái công tác ví dụ như là Research and Development nè, những nguồn nhân lực trẻ nè, những cái công cụ Research and Development, những cái sản phẩm ấn tượng hơn để làm sao biến DB Home trở thành một đơn vị thiết kế và thi công nội thất thật là cập nhật, thật là trở thành một đối tác thật là đáng tin cậy cho khách hàng. Anh có lời khuyên nào cho người xem để cải tạo thiết kế nội thất cho ngôi nhà của họ không? Có chứ. Tất cả những cái in-depth series vừa rồi chính là để nhằm mục đích đưa ra những cái định hướng và những cái lời khuyên mà mình nghĩ rằng sau cái buổi ngày hôm nay sẽ rất là phù hợp để mà bạn cần với cái một ngôi nhà như thế nào, phong cách sống của bạn ra sao, để tất cả những cái đó thật sự phục vụ cho chính ngôi nhà mơ ước của bạn. Vậy thì mình xin phép được recap một tí, đó là bạn cần phải xác định đầu tiên ai là người sử dụng ngôi nhà này. Cốt lõi vấn đề chính là nhu cầu của bạn. Bạn cần ngôi nhà này trở thành như thế nào, bạn phục vụ cho mục đích gì,
bạn cùng sinh sống với những ai, và tất cả những cái sở thích đó, những câu hỏi đó bạn nên break down ra, bạn nên trả lời cho chính những câu hỏi đó của bạn. Và sau đó chia sẻ tất cả những nội dung này với những chuyên gia nhé bạn nhé, để mà họ cùng trở thành người bạn đồng hành với bạn trong cái công cuộc để hoàn thành ngôi nhà mơ ước của mình. Rồi, sau hết tất cả các câu hỏi, cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Duy hy vọng rằng sau cái buổi ngày hôm nay thì mọi người sẽ có thêm được một số những kiến thức bổ ích về làm sao để thiết kế thi công nội thất ngôi nhà của mình thật sự là thú vị nhất và hoàn hảo nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong những cái tập Home by Mio lần sau nhé. Cảm ơn.